Tạ Kính An lần đầu gặp Hà Dữ Thanh trong một buổi hòa nhạc tư nhân. Anh ngồi ở hàng ghế đầu, nhìn chàng trai trẻ trong bộ lễ phục trắng lướt những ngón tay trên phím đàn. Tiếng đàn của cậu đẹp đến mức ám ảnh, vừa trong trẻo lại vừa ẩn giấu một nỗi cô độc sâu thẳm. Tạ Kính An, một người đàn ông đã quen với những con số và các cuộc đàm phán lạnh lùng, lần đầu tiên cảm thấy trái tim mình bị khuấy động bởi một giai điệu. Anh bắt đầu theo đuổi cậu, không vồ vập, không dùng tiền bạc để khoe mẽ. Anh đến mỗi buổi diễn, tặng một bó hoa cúc họa mi và mời cậu đi ăn tối ở những nhà hàng yên tĩnh. Hà Dữ Thanh, người đã sống trong thế giới của riêng mình quá lâu, dần dần bị sự trầm ổn và chân thành của Tạ Kính An làm cho rung động. Cậu đồng ý bắt đầu mối quan hệ với anh. Tình yêu của họ đẹp như một bản nhạc dương cầm. Họ có những buổi tối yên bình, Tạ Kính An đọc sách, còn Hà Dữ Thanh soạn nhạc. Họ có những cuộc dạo chơi trong công viên, giao tiếp bằng ánh mắt nhiều hơn lời nói. Tạ Kính An cho rằng đó là sự tâm linh tương thông. Nhưng anh cũng mơ hồ nhận ra những điều kỳ lạ. Hà Dữ Thanh không bao giờ nghe điện thoại, chỉ nhắn tin. Khi nói chuyện, cậu luôn yêu cầu phải đối mặt với anh, và cậu ghét bóng tối. Mỗi khi đèn trong phòng quá tối, cậu sẽ trở nên căng thẳng một cách lạ thường. Tạ Kính An cho rằng đó là sự lập dị của một nghệ sĩ. Anh bao dung tất cả. Sự rạn nứt đầu tiên xuất hiện vào ngày kỷ niệm của họ. Tạ Kính An đã chuẩn bị một bữa tối dưới ánh nến. Trong không gian lãng mạn, anh nắm lấy tay Hà Dữ Thanh, nhìn sâu vào mắt cậu và lần đầu tiên thì thầm 3 chữ mà anh đã ấp ủ từ lâu. Anh yêu em. Anh chờ đợi một phản ứng, một cái chớp mắt, một nụ cười ngượng ngùng, nhưng không có gì cả. Hà Dữ Thanh chỉ mỉm cười thanh lãnh như thường lệ, gật đầu nhẹ, như thể anh vừa nói một câu gì đó vô thưởng vô phạt. Trái tim Tạ Kính An như rơi xuống băng giá. Lời tỏ tình chân thành nhất của anh lại bị phớt lờ một cách lạnh lùng như vậy sao? Anh không biết rằng trong ánh nến leo lét, Hà Dữ Thanh hoàn toàn không thể đọc được khẩu hình của anh. Cậu chỉ thấy người đàn ông mình yêu đang nhìn mình, và cậu đáp lại bằng một nụ cười. Từ đêm đó, Tạ Kính An bắt đầu thu mình lại. Một sự nghi ngờ độc hại len lỏi vào tâm trí anh. Có phải cậu ta chỉ xem mình là một nhà tài trợ không? Có phải tình cảm của mình chỉ là đơn phương không? Anh bắt đầu thử cậu. Anh đưa cho cậu một hợp đồng tài trợ cho album bấy. Đây là thứ em muốn đúng không? Anh cố tình dùng giọng điệu lạnh lùng, xa cách. Hà Dữ Thanh, người không thể nghe thấy sự cay đắng trong giọng nói, chỉ đọc được dòng chữ trên môi anh. Cậu nghĩ đó là một cuộc nói chuyện công việc bình thường. Vâng, cảm ơn Tạ Tổng. Hai chữ Tạ Tổng như một nhát dao đâm vào lòng Tạ Kính An. Hóa ra, trong mắt cậu, anh chỉ là một đối tác kinh doanh. Mối quan hệ của họ có lẽ chỉ là một cuộc trao đổi. Anh càng lúc càng lạnh nhạt, những cuộc viếng thăm thưa dần. Hà Dữ Thanh cảm nhận được sự thay đổi đó. Cậu đau khổ, dằn vặt. Cậu nghĩ Tạ Kính An đã chán ghét mình, chán ghét sự yên lặng của mình. Cậu không biết rằng chính sự yên lặng của cậu lại là thứ đang giết chết tình yêu của họ. Cậu quyết định phải làm gì đó. Cậu đến bệnh viện lắp một loại máy trợ thính tân tiến nhất. Lần đầu tiên sau 5 năm, thế giới âm thanh hỗn loạn quay trở lại, dù chỉ là những tiếng ù ù méo mó. Việc đầu tiên cậu làm là gọi cho Tạ Kính An. Giọng cậu run rẩy vì kích động và sợ hãi. Alo, Kính An. Tạ Kính An ở đầu dây bên kia đang chìm trong tâm trạng tồi tệ. Anh không nhìn màn hình, cũng không nghe âm thanh, chỉ bắt máy lên lạnh lùng đáp. Có chuyện gì? Tôi đang họp, gọi lại sau đi. Tút, tút, tút. Những âm thanh lạnh lẽo, méo mó qua máy trợ thính, như hàng ngàn mũi kim đâm vào tai Hà Dữ Thanh. Cậu run rẩy tháo máy trợ thính ra, ném nó vào một góc. Cậu ôm lấy đầu, nước mắt lã chã rơi. Hết tật rồi, anh ấy thật sự đã chán ghét mình rồi. Hết thật rồi, tình yêu này vốn dĩ được xây dựng trên sự yên lặng, giờ đây cũng sẽ kết thúc trong yên lặng. Cậu không muốn trở thành gánh nặng cho Tạ Kính An thêm nữa. Giải thoát cho anh cũng là giải thoát cho chính mình. Hà Dữ Thanh ngồi xuống, viết một lá thư chia tay. Cậu không thể giải thích thực thái, vì điều đó nghe như một lời cầu xin sự thương hại. Cậu chỉ có thể viết những dòng chữ khách sáo và lạnh lùng, khoác lên mình chiếc áo giáp cuối cùng. Tạ Kính An, cảm ơn anh vì tất cả. Có lẽ, ngay từ đầu, chúng ta đã không thuộc về cùng một thế giới. Mong anh tìm được một người xứng đáng hơn, một người có thể cùng anh sẻ chia mọi điều. Đừng tìm tôi. Hà Dữ Thanh kéo chiếc vali nhỏ, lặng lẽ rời khỏi căn hộ mà cậu đã từng ngỡ là nhà. Tối đó, Tạ Kính An trở về. Anh đã suy nghĩ rất nhiều. Sự im lặng giữa họ thật đáng sợ, và anh quyết định mình phải nói chuyện rõ ràng.
dù kết quả có ra sao. Nhưng thứ chào đón anh là một căn hộ trống rỗng và lạnh lẽo. Anh nhìn thấy lá thư trên bàn. Từng chữ, từng câu trong thư như hàng ngàn mũi kim đâm vào tim anh. Không thuộc về cùng một thế giới, người xứng đáng hơn. Trái tim anh trùng xuống. Vậy là sự nghi ngờ của anh đã đúng. Với Hà Dữ Thanh, anh chỉ là một trạm dừng chân. Cơn giận và nỗi thất vọng trào lên. Anh đi đi lại trong phòng. Rồi trong cơn tức giận, anh đá mạnh vào một chiếc ghế. Chiếc ghế văng ra, va vào tường, làm một vật nhỏ gì đó từ trong góc tối lăn ra ngoài ánh sáng. Tại Kính An khựng lại, anh cúi xuống nhặt nó lên. Một thiết bị nhỏ, màu da, có cấu trúc phức tạp. Anh đã từng thấy nó trong các catalog thiết bị y tế cao cấp. Một chiếc máy trợ thính. Trong một khoảnh khắc, cả thế giới của Tạ Kính An như ngừng lại. Chiếc máy trợ thính. Và rồi, mọi thứ ồ ạt quay về như một cơn lũ. Những mảnh ghép rời rạc bỗng nhiên ráp lại thành một bức tranh hoàn chỉnh. Một bức tranh đầy đau đớn của sự thật. Tại sao cậu không bao giờ nghe điện thoại? Tại sao cậu luôn muốn đối mặt khi nói chuyện? Tại sao cậu căng thẳng trong bóng tối? Tại sao cậu im lặng trước lời tỏ tình của anh? Và anh chợt nhớ đến cuộc điện thoại lúc trưa. Anh run rẩy lôi điện thoại ra lật xem lịch sử cuộc gọi. Là số của cậu. Vì cậu chưa bao giờ gọi điện thoại, nên anh chưa từng nghĩ cậu sẽ gọi cho anh. Không phải cậu lạnh lùng, không phải cậu không quan tâm, mà là vì cậu không thể nghe thấy. Sự phẫn nộ trong lòng Tạ Kính An tan biến, chỉ còn lại một nỗi hối hận và tự trách đến nghẹt thở. Anh đã làm gì thế này? Anh đã dùng sự nghi ngờ nông cạn của mình để đẩy người anh yêu vào đường cùng. Anh đã hiểu lầm sự tự ti và nỗi sợ hãi của cậu thành sự lạnh nhạt và tính toán. Hạ Dữ Thanh không rời đi vì hết yêu. Cậu rời đi vì nghĩ rằng chính anh đã hết yêu cậu. Tạ Kính An siết chặt chiếc máy trợ thính trong tay. Nỗi đau đớn và quyết tâm hiện rõ trong mắt. Anh phải tìm lại cậu bằng mọi giá. 1 năm sau, tại một thị trấn ven biển yên bình, Hạ Dữ Thanh mở một lớp dạy dương cầm cho trẻ em. Cậu sống một cuộc đời lặng lẽ bình yên. Nỗi đau đã nguôi ngoai, nhưng sự cô độc vẫn luôn hiện hữu. Ngày hôm đó, sau khi lớp học kết thúc, cậu đang thu dọn đồ đạc, thì một bóng người cao lớn đứng chặn ở cửa. Ánh hoàng hôn chiếu lên người đó, tạo thành một cái bóng dài đổ xuống sàn nhà. Trái tim Hạ Dữ Thanh như ngừng đập. Là Tạ Kính An. Phản ứng đầu tiên của cậu là bỏ chạy. Dữ Thanh, đợi đã. Giọng nói đó không phát ra âm thanh, nhưng cậu lại thấy được. Tạ Kính An không gọi cậu. Anh đang đứng đó, khuôn mặt khóc hác đi nhiều, nhưng ánh mắt lại chứa đầy sự chân thành mà cậu chưa từng thấy. Anh giơ tay lên. Những ngón tay của anh, vốn quen thuộc với việc ký những hợp đồng bạc tỷ, giờ đây đang lóng ngóng thực hiện những ký hiệu của ngôn ngữ ký hiệu. Anh đã học để có thể nói chuyện với em. Những ký hiệu còn chưa thành thục, nhưng từng động tác đều chứa đựng sự nỗ lực và hối hận. Bức tường băng mà Hạ Dữ Thanh cố gắng xây dựng suốt 1 năm qua cứ thế tan chảy. Cậu đứng im, nước mắt không ngừng tuôn rơi. Tạ Kính An bước tới. Lần này anh không chạm vào cậu. Anh chỉ đứng ở một khoảng cách vừa đủ để cậu có thể nhìn rõ khuôn mặt và khẩu hình của anh. Anh không nói, anh chỉ dùng khẩu hình, chậm rãi và rõ ràng. Anh yêu em. Xin lỗi. Hạ Dữ Thanh không thể kìm nén được nữa. Cậu bật khóc nức nở. Tạ Kính An lúc này mới dám tiến tới, kéo cậu vào một cái ôm thật chặt, như sợ rằng nếu buông tay, cậu sẽ lại biến mất. Họ không quay về thành phố ngay. Tạ Kính An ở lại thị trấn nhỏ, cùng cậu dạy những đứa trẻ. Anh học cách giao tiếp với cậu trong thế giới của cậu, bằng ánh mắt, bằng những dòng tin nhắn, bằng ngôn ngữ ký hiệu ngày một thành thục, và bằng những cái chạm. Một buổi chiều, họ cùng ngồi bên cây đàn dương cầm. Tạ Kính An đặt tay lên thành đàn, cảm nhận từng rung động khi Hạ Dữ Thanh lướt trên phím nhạc. Anh không nghe bằng tai, mà nghe bằng cả trái tim mình. Bản giao hưởng của họ từng thiếu đi một nốt trầm. Không phải nốt trầm của tình yêu, mà là nốt trầm của sự thấu hiểu. Và giờ đây, họ đã tìm thấy nó trong sự im lặng của biển cả và sự chân thành của một trái tim biết hối lỗi. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe câu chuyện ngày hôm nay. Nếu bạn thấy hay, đừng quên like, đăng ký kênh
và chia sẻ để ủng hộ chúng mình có thêm động lực ra nhiều tập mới nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong những video đọc truyện tiếp theo. Chúc các bạn có những phút giây thư giãn và một ngày thật an lành.